mình tắm rửa chặt chẽ, mặc quần áo đẹp đẽ, mình chuẩn bị ăn cơm xong. Rồi tối người ta đi xem pháo hoa, mình đi xem pháo hoa để người ta xem chiến sĩ nào đẹp nhá. Đây là gì? Đây là ghế ngồi của mình để ngồi đầu, không sợ vai mỏi, không sợ nước vào mắt, không sợ nước vào tai, gội đầu chặt chẽ để mà không gội đầu thì đã có chảy nữa. À đúng rồi, thế bây giờ con ngồi vào ghế để mẹ gội đầu cho con nhé. Vâng. Đây này các bạn ơi. Rồi, Quỳnh Hương ngồi vào ghế nào. À, nằm xuống. Đây là cho con một cái khăn. Đúng rồi, nếu như mà sợ nước vào mắt mẹ sẽ lấy cho một cái khăn để che mắt nhá. Dài vào. Rồi, Lúc dài vào. như thế này. Đây, chỗ này kéo ra kéo vào được. Đây con kéo lên nào, con nằm xuống nhá. Không thở là gì? Quay em thấy lên được con mặt này. Rồi, con nằm xuống để mẹ gội đầu cho nhá. Em về đây áo rồi mẹ ơi. Đúng rồi. Giờ nằm này là để gội đầu rất là thoải mái nhỉ. Đúng rồi. Ô, con vẫn sợ nước vào mắt à? Không. Thế à? Em sợ à? Hôm nay mẹ sẽ lấy dầu gội rất là thơm, dầu mới nhá, để gội đầu cho con nhá. Mình tắm gội sạch sẽ, tối đi xem bắn pháo hoa nhỉ. Đúng rồi. Không thì người ta làm hết đấy. À, tuột đây mẹ kéo ra cho. Không cần kéo, con nằm ngửa như thế này, nước mới không bị vào áo nhé. Con cứ bỏ ra đã tí miệng xả nước thì con sẽ che mặt à? Không sợ đâu mà. Sợ. Ông thì là với mặt con ấy. Đang nghe được mà. Đúng rồi, nằm nghiêng. À thôi. Cố gắng đừng để run tay. Này, các nằm xuống nào nhỉ? Có mỏi không con? Không. À, thì rồi. Thế nhỉ? Cái gội đầu này nằm thích nhỉ? Một ý ấy chắc chắn gắn rồi. Con không được nói như thế này. Đấy, gội thơm chưa? À, để xả nước đi nha. Nửa cổ lên con. Đúng rồi, nửa cổ lên thế thì nước mới không đổ vào áo. Anh biết quay tóc em dài không này? Anh quay tóc em dài không? Đây. Tóc dài thế, có nằm xuống chứ? Nhìn em thôi. Con còn chưa để tóc dài đi. Quay nghiêng nào để mẹ. Đấy, đẩy người lên, không đứng chân con đẩy người lên thế. Đúng rồi, cái lưng giỏi quá. Phải gội đầu sạch sẽ nhá. Không chịu khó gội đầu là đầu ngứa là có sấy đấy. Đúng rồi. Con nghiêng sang bên này, nghiêng sang bên này. Các bạn phải gội đầu cho mình nghe. Đúng rồi, các bạn phải gội đầu như Quỳnh Hương nhá. Chịu khó gội đầu sạch sẽ nhá.
dưới. Đúng rồi. À. Ông cứ chưa tắm nhanh nghe gì. Chiều mai ăn cơm xong, ông bảo ăn cơm hết xong, rồi tao nổ pháo hoa thì chưa kịp thì người ta nổ hết. Có chứ, anh Đức cũng đi đấy, nhà tiếng Đức cũng Chào tắm. cơ. Rồi, con ngồi lên, ngồi dậy nào để mẹ lau cho nào. Con cô tóc xong rồi làm. Mẹ chỉ tóc nhá. Có lượng nhiều. Ăn tàu. Đưa tay thôi. Nào, mẹ lau qua này. Mùi có nước bự, có nước bùi. Xin chào các bạn, hôm nay mình các bạn sẽ ngồi, các bạn sẽ nhớ gọi đầu cho mình nghe các bạn nhé. Rồi đời cho xíu. Đúng lắm. Được rồi, đi vào để mẹ tóc đi nhá. Trong tắm không? 2, 3. Đấy con. Mẹ con nhiều. Bây giờ mẹ sẽ xịt tóc cho con Dương nhá. Rồi xong rồi không xịt tóc. Trời lạnh là sẽ bị ho đấy. Đúng rồi. Tối nay không còn đi nữa nhá. Nào mẹ con chưa, tối nay không còn đi nha. Tối nay không còn đi nữa nhá. Đi đâu? Ngồi im để mẹ xịt tóc cho nhá. Con đẩy con đừng đôi chân lên thế. Nào. Tối nay không còn đi nữa. Xịt tóc cho cô. Em nhắm mẹ đúng không? À, một người là xịt tóc mà ngồi im thì xịt tóc được. Này. Nào con cúi xuống ha. Mỏi không? Được chưa? Tóc khô rồi. Sao?